tình đêm con khóc thầm, nước mắt con thầm rơi trong những nỗi nghẹt ngào. Nghĩ đến gia đình mình, lòng con thắt lại. Chúa ơi, Chúa có nghe con cầu xin? Đã bao lần con đến với Ngài, con xin Cha dạy nghĩ gia đình con vẫn mình mãi buồn chia lạc giữa cuộc đời và không tìm Ngài. Chúa nguyện xin Chúa cứ lấy gia đình con, nguyện xin Chúa ban ơn phước cho con, để cha mẹ của con được biết bên Ngài qua đời sống con. Ngày mai đây khi nước Giê-xu đến, Cha ơi ở nơi đâu? Nước mắt con biệt nhau tuôn rơi mỗi khi nghĩ đến gia đình. Cha mẹ.